Bạn nào mỗi lần đi ăn với gia đình mà gặp khó khăn trong việc chọn quán, nhà mỗi người mỗi ý, thích ăn món nướng, có người thì thích ăn món lẩu, rồi có người lại ghiền mấy món đồ chiên xào, thì dẫn gia đình tới Hiccup ăn uống liền nha các bạn. Ông bà, ba mẹ, cô dì, chú bác, anh chị em mà tới quán thì mấy bạn khỏi phải lo, menu lúc nào cũng đa dạng. Món nướng mấy bạn có thể thử bò tùng xẻo, thịt bò mềm, rất là ngọt, không bị hôi. Món chiên thì bên mình có cơm chiên tỏi, thêm dĩa rau muống xào tỏi. Muốn ấm cái bụng thì sau bữa ăn kêu nhẹ nồi lẩu cá điêu hồng 125k nha. Còn muốn tiết kiệm hơn có thể gọi combo, mỗi người sẽ mất khoảng tầm 100k là no luôn nha mấy bạn. Bên mình khi mấy bạn ăn xong mỗi bàn sẽ được tặng một dĩa rau câu như thế này. Nước trà thì bên mình free nên uống bao nhiêu cũng được hết. Khi nào có dịp nhớ ghé quán Hiccup nha.